kéo cho xuống. Đánh nhau à? Dừng thật ra để lên mình lên. Tiến lên chậm lại không? Điện nó.
đấy chưa? Múc thêm cái này này mua thêm mấy cái mô hình người kiểu công nhân đứng ở vòng quanh rồi Mua hướng chưa lắp. Hết điện rồi. điện. Để tôi đi nha. Đi nha, múc thêm nữa. Rồi. Ấy là đoạn này đấy. Hả? Phát đi. Phải xả lại đoạn góc này nữa. Thôi bạn ơi. Nó lại ấy rồi. Hay là hết đấy. Hết pin này sao? Hết pin điều khiển rồi. Pin này tốn ghê nhỉ. Ghê ấy xong. Cái này của pin mới nhỉ. Mới mua. Bạn đăng trên cái gì? Đăng trên cái gì? Thấy không? Ừ. Quên đang đào được cục gì rồi. Có ít hơn một đoạn thôi là được. Nhiều ghê ấy. Rồi. Đất rồi hết rồi. Rồi đấy, đi. Rồi, chưa. Anh đấy. Phải kiếm. Mất kẹt đấy. Cần xe máy cẩu xuống cứu không đấy. Đúng cái lỗ mà đúng cái lỗ này. Không bạn lái máy xúc thì tôi lái máy lỗ xe này rồi. Mắc mấy ai.
nó có cái dây để ra được. Lùi nữa không? Được chưa? Đó. Lùi. Đấy, đúng rồi. Con này có chạy lắp pin cho chạy tiếp không? Lên hẳn trên đấy à? Được rồi. Ý. Thế nhỉ. Chẳng bị ngược không nhỉ? Tắt đèn như bạn này. Không có. Ý, bất ổn. Để tôi hút bạn lên nhé. Ý. Tung cả. Nó hơi ngược tay nhỉ. Đất đâu hết rồi. Đấy có cục gì à? Gấu nhiều đấy. Ở bên này. Được chưa? Có đi múc đất cho này vào chưa? Chưa được cái nào nó hỏi. Toàn bị ngược thôi. Rồi đi múc đất cho đầy đi. Đây bạn này.
Một thêm một hai giò đi. Hơi quá. Đúng, đi. Ở đây chỉ có người lớn chơi.